tàu có 2 chiếc xe tải, 2 chiếc ô tô, hai chiếc du lịch có 2 chiếc xe tải, 1 chiếc chở heo, 2 chiếc xe đấy thôi. Sáng nó nhốt mất 1 tiếng trên, nó nhốt một tiếng trên đường chứ không phải đi 12 rưỡi. Rồi, chào Hà Tiên, bye bye, về Phú Quốc thôi.